trò này tên là trò thú thật. Trong tay của anh và em mỗi người đều có 2 sấp ha. Mỗi một sấp này là tượng trưng cho những câu nói thật về bản thân mình, hoặc là những câu nói xạo về bản thân mình. Nhiệm vụ của người đối diện là phải đoán được câu nào là thật, câu nào là xạo. Trong 60 giây. Trong 60 giây. Người đối diện có quyền hỏi những câu hỏi bất kỳ trong 60 giây đó. Rồi. Đồng ý không? Đồng ý. Nếu đoán đúng thì thoát, nếu đoán sai thì người kia phải chọn cho người đó ly nước. Tiếp tục nước ép khổ Tiếp qua tục. nữa, đúng không? Tôi từng bỏ cát vào chén cơm của thằng nhóc hàng xóm. Thằng nhóc tên gì? Nhóc đó tên là thằng Trung. Lúc đó là xảy ra vào lúc em mấy tuổi? Lúc đó xảy ra năm em học lớp 4, lớp 5 gì đó. Lúc đó là em đang ở đâu? Lúc đó em đang ở Vũng Tàu. Thằng đó nó có ăn cái chén cơm đó không? Nó có ăn. Chuyện gì đã xảy ra? Ủa cái gì kỳ kỳ. Và lúc đó một bạn trúc nhân rất là xinh đẹp. Má mày mới bỏ tiêu cho mày. Lý do tại sao em làm vậy? Em ghét. Nó làm gì mà em ghét? Ăn hiếp em. Em có em hả? Em tên gì? Em tên Trúc Tài. Nhà em có bao nhiêu chị em? Nhà em có 3 người. Má ghê quá, ghê quá. Ghê quá. Thằng kia tên là Trung. Ghê quá, ghê quá. anh nghĩ là em nói xạo. Không có đâu ha. Có 2 chị em Trúc Nguyên với Trúc Nhân thôi ha. Em nói thiệt đó anh ơi. Thiệt hay là xạo? Em còn thằng em tên là Nguyễn Trúc Tài. Nhưng mà câu chuyện của em là thiệt hay là Câu xạo? chuyện của em là thiệt. Bà nội của nó tên là bác Năm Thiệm. Anh em của hai đứa nó tên là thằng Trung, thằng Hiếu. Em với em trai em tên là thằng Nhân với thằng Tài. Thì 4 đứa trong xóm là hay đi chơi chung với nhau lắm. Chiều á thì thường phụ huynh á là hay múc một chén cơm cho con nó bưng nó đi ăn gì đó cho gọn, chứ không có dọn dẹp gì hết. Nó bưng cái chén cơm ra nó ăn chung với tụi em. Được rồi, má nó kêu Trung ơi, là nó vừa chạy vô nhà là em bắt một nắm bỏ vô. Thấy tính dễ sợ. Mà hồi xưa nó ăn cơm á anh, nó ăn nó chan chung với canh, cho nên là em bỏ vô là giống tiêu. em còn quậy lên nữa. Thì sau khi nó ăn vô nó uống cái gì vậy, nó kêu má mày Mà em bỏ nhiều không? em bỏ chắc cũng nhúm vậy nè. Ác dễ sợ. Ác đức. Anh không thể tin được. Em cũng không thể tin được mà em bỏ 2 lần chứ không phải 1 lần đâu nha anh. Rồi Em tức nó đến mức như vậy luôn. Nó cũng trả thù đâu có vừa đâu, nó còn xách đá nó chọi vào đầu em nữa mà. Dạ mời anh một ly cà phê đen. Không được. Rồi Quá ghê luôn. Anh đã từng đăng ký kết hôn và ly hôn sau đó một ngày. Anh kết hôn với đàn ông hay là đàn bà? Đàn bà. Đàn bà. Rồi sau khi anh biết anh thích đàn ông thì anh Em nghĩ đây là một câu chuyện có thật, không cần hỏi nhiều, em nghĩ là Chưa bao giờ kết hôn. chưa hết giờ mà. Không, em đã trả lời rồi. Trong vòng em khi trả lời rồi. Nhưng mà vẫn còn thời gian đúng không? Không. Còn thời gian kia chưa hết 60 giây mà, em đang dò hỏi anh mà. Được không? Khi mà em dò hỏi thì em không được kết luận. Em kết luận rồi. Em hãy uống một ly cà phê đen. Em bị lừa vậy hả? Thiệt không vậy? Thiệt mà. Anh chưa bị kết hôn mà. Em nghĩ suốt đời anh cũng không bao giờ kết hôn đâu. Để em. Tôi từng tận tay tát vô mặt một con bánh bèo làm bầu xôi giật tiền cát xê của tôi. Lúc đó là năm nào? Cách đây 3 năm. Lúc đó em đang rất là mất phương hướng trong công việc. Và tự nhiên có một người quá sức ngon ngọt xuất hiện trong cuộc sống của em. Chị làm này cho, chị làm cái kia cho. Chương trình đó là chương trình gì? Của một cái bia ở ngoài miền Trung. Và họ mời em để mà làm cái gì giới thiệu sản phẩm mới ra. Thì sau khi mà em làm số tiền đó là bao nhiêu? 85 triệu, 50% còn lại của hợp đồng. Và em có lấy lại được tiền không? Em có lấy lại được tiền sau khi mà em làm ầm lên lại với lại cái chị giám đốc.
Tại vì cái người nhân vật đó là chỉ mượn cái công ty đó trên giấy tờ để có thể ký được cái hợp đồng với em thôi. Rồi sau đó thì nó biến mất cho đến khi em kiếm được phòng trọ của nó. Anh nghĩ là xạo. Tại vì sao không? Tại vì em đã chuẩn bị một câu chuyện đằng sau đó quá dài đi. Nếu mà câu chuyện thật sự là thật á thì em không cần thiết phải bolo bala đến như vậy để anh hỏi để em mới trả lời. Nhưng mà em đã trả lời một cách quá lành mạnh, liền mạch đi, anh nghĩ đó là xạo. Thật ra nó không phải xạo. Cái chuyện em kể với anh là chuyện thật, nhưng mà đánh được vô mặt nó thì em chưa làm được. Đó là một cái ao ước đến bây giờ vẫn còn nguyên vẹn. Em đã kiếm đến tận nhà luôn rồi. Em không chấp nhận được cái chuyện là mình làm cái nghề này nó đã có những cái khổ riêng rồi. Mà nó là cái người mà làm cùng với cái nghề của mình mà nó đi ăn trên xương trên máu của người ta như vậy. Và theo như em biết là không phải một mình em. Vậy luôn hả? Thì cái đợt có một cái nhóm nhạc Hàn Quốc sang Việt Nam, nó đưa nó bán hết tất cả các vé rồi. Sau khi lấy được hết tiền vé rồi, nó kêu show hủy. Rồi bây giờ đang ở đâu? Em mà gặp Em nó, biết em chết. em gặp người đó em sẽ làm gì? Em đánh nó liền á. Ai có thể nói rằng là không được đánh phụ nữ, nhưng con đó không phải là phụ nữ, nó là một con mất dạy. Hy vọng là em sẽ gặp lại người phụ nữ ấy. Nhưng mà đừng đánh phụ nữ. Anh chỉ mong em lấy lại được tiền thôi. Em lấy lại được rồi. À, lấy được rồi, lấy lại danh. Ok vậy được rồi. Mà em phải kiếm lên đến tận phòng giám đốc em mới lấy được. Nước ố qua được. Được hả? Anh đã từng có can thiệp thẩm mỹ trên mặt. Anh làm bằng cái gì? Sụn tay, filler? Không, anh không làm sụn tay, không làm filler. Anh sửa chỗ nào? Hai bên cái má của anh. Tại sao anh lại sửa hai bên cái má của anh? Tại vì hai má của anh hồi nó mỏng. Xong anh chích vào cho nó nhỏ lại hả? Anh làm cho nó nhỏ lại. Em thấy cũng đâu có nhỏ đâu. Em nghĩ không phải là nằm trên má đâu. Em nghĩ là nằm chỗ khác. Em nghĩ là nằm trên mũi. Nhưng mà nó không phải là mũi. Em nghĩ anh có phẫu thuật thẩm mỹ. Em nghĩ là anh tự nhiên hả? Không. Chính xác. Nhưng mà không phải sửa mũi. Anh làm não hả? Anh làm gì? Thì giống như anh nói em đó. Anh làm não. Sao vậy? Anh chích cho nó bớt cái nọng cầm đây đúng không? Ngay đây nè. Anh rút mỡ. Rồi anh thấy ok hơn không? Anh thấy bi chang rồi. Nhưng mà em vẫn nhìn ra. Anh chỉ thấy em tốn tiền. Rồi mời anh. Ly nước chanh. À. Giải khát. Mình chơi nốt luôn nha. Tôi từng nhìn trộm bà già hàng xóm tắm. Hồi đó là mấy tuổi? Em không nhớ. Mà làm sao mà em lại nhìn trộm bà già? Tại vì lúc đó là ở bên nhà em nó có một cái ruộng rau muống, ba em trồng. Thì cái đó nó đối diện với nhà tắm của một cái bà già hàng xóm. Khi mà em nhìn trộm em có cảm giác gì? Lúc đó em với lại khoảng 5-6 bạn nữa nhìn. Rồi bà đó có biết không? Em không biết. Nhưng mà Em thấy cái gì của bà rồi? thấy cái đít. Anh nghĩ là em nói xạo. Tại vì em không thể nào nhìn trộm một bà già đi tắm được. Đồng ý chưa? Vậy mà em nhìn đó. Vậy mà em nhìn đó. Em nhìn tới lúc ba em ông đứng sau lưng. Nhân, mày làm cái gì vậy? Ông vừa la em mà ông vừa bắt cười. Em hỏi anh tưởng tượng Em cái cồn cát lên bao nhiêu đây, 6-7 đứa con nít nằm xếp lớp gì nè, đứng lùm lò dồn vô cái nhà vệ sinh của bà đó. Tổm quá, nhưng em tổm anh không nghĩ em làm vậy luôn. Không phải, tại vì cái ruộng rau muống đó là cái nơi vui chơi của tụi em. Nhưng mà khi em thấy cái hình ảnh đó em phải bỏ chạy chứ. Đúng rồi, tụi em cũng phải nhìn. Tại sao em nhiều câu thật bây giờ những câu giả của em là cái gì vậy? Còn hai cái câu mà nó xạo á. Tôi biết rất nhiều chuyện của Dustin nhưng tôi không nói ra đâu. Nghe là thấy không có vô rồi đó, xạo rồi đó. Còn câu kia, tôi từng bị phê bình trước toàn trường năm lớp 11. cái đó thì ai mà chả bị. Chẳng lẽ em không bao giờ bị? Câu này có thật. Còn anh còn gì? Hồi còn nhỏ mẹ tôi kể là tôi đã từng đứng tè vào ổ cắm điện và bị điện giật. Là thật. Thật đúng không? Tôi đã từng giả danh nhà ảo thuật.
PT Magic để được miễn phí một bữa ăn. Cái đó là láo hay là thật? Theo em. Anh đâu có hèn hạ vậy đâu em. Tôi đó từ mọc râu khi học cấp 2. Đó chứ. Cấp 3 mới mọc râu. Không mà nó mặc một cái không thể nào hãm phanh được luôn đúng không? Ok, thank you Trúc Nhân rất là nhiều vì đã đến tham gia với Boss Stories. Hẹn gặp lại. Em thấy rất là vui đó. Yeah, Cảm ơn lần sau mời tiếp. ok. Ok, thank you anh. Đã rất lâu rồi Trúc Nhân mới nhận một cái talk show nào đó. Và Ba Story là một chương trình đã xả stress cho Trúc Nhân rất nhiều với cái khoảng thời gian làm việc rất là căng thẳng trong cái thời gian im lặng vừa qua của Trúc Nhân. Rất là hy vọng Trúc Nhân sẽ có nhiều dịp nữa được gặp những talk show vui vẻ và chân thành cũng như là gần gũi với nhau đến mức độ như thế này. Nếu muốn nhắn nhủ đến bạn Trúc Nhân năm 18 tuổi, Trúc Nhân muốn nói rằng là bạn Nhân ơi, bạn Nhân hãy dữ dội hơn và nổi loạn hơn để cá tính của bạn có thể nổ sớm hơn. Còn nếu mà nói về bạn Trúc Nhân 30 tuổi thì Trúc Nhân chỉ muốn bạn Trúc Nhân 30 tuổi luôn luôn bình tĩnh trước mọi sóng gió của cuộc đời cũng như là trong sự nghiệp xảy ra. Trúc Nhân muốn nhắn nhủ đến anh Dustin vài điều, đó là em thấy râu tóc của anh đủ nhiều rồi. Không cần phải thêm 5cm vô đầu để làm gì. Và rất là hy vọng sự nghiệp của anh Dustin và cái sự duyên dáng của anh Dustin sẽ ngày một nhiều hơn nữa để chúng ta có một VJ Dustin thật là thành công hơn nữa trong tương lai. Và Trúc Nhân chúc cho Ba Story sẽ có được nhiều khách mời thú vị hơn nữa, nhiều câu chuyện hay hơn nữa và hấp dẫn hơn nữa.